Ngày 8 tháng 3 năm 2026 đánh dấu một cột mốc đáng chú ý đối với hạ tầng giao thông Việt Nam. Theo các nguồn thông tin công khai từ Bộ Giao thông Vận tải và các cơ quan quản lý, nhiều đoạn quan trọng của tuyến cao tốc Bắc Nam phía Đông đã được hoàn thiện hoặc đưa vào khai thác trong thời gian gần đây. Điều này khiến giới quan sát bắt đầu nói nhiều hơn về khả năng hình thành một trục giao thông tốc độ cao gần như liên tục, kéo dài từ khu vực cửa ngõ phía Bắc xuống tận vùng đồng bằng sông Cửu Long. Với tổng chiều dài quy hoạch hơn 2.000 km, tuyến cao tốc này từ lâu đã được xem như trục xương sống của hệ thống hạ tầng đường bộ quốc gia. Khi các đoạn tuyến lần lượt hoàn thành, khoảng cách di chuyển giữa nhiều trung tâm kinh tế lớn đã được rút ngắn đáng kể. Điều đó không chỉ ảnh hưởng đến giao thông mà còn có thể tác động trực tiếp đến chi phí logistics, hoạt động đầu tư và cả thị trường bất động sản dọc hành lang phát triển mới. Tuy nhiên, phía sau những con số về chiều dài tuyến đường hay tiến độ thi công là nhiều câu hỏi mà nhà đầu tư đang quan tâm. Vì sao mỗi khi một đoạn cao tốc mới thông xe, giá đất tại một số khu vực tăng mạnh, trong khi nhiều nơi khác lại gần như không thay đổi? Và vì sao trong một số giai đoạn, nhóm cổ phiếu hạ tầng lại điều chỉnh dù kết quả kinh doanh được công bố khá tích cực? Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhìn lại tiến trình thực tế của tuyến cao tốc Bắc Nam phía Đông tính tới đầu tháng 3 năm 2026, đồng thời phân tích những tác động kinh tế, đầu tư và quy hoạch đang dần hình thành quanh tuyến hạ tầng quan trọng này. Nếu bạn thấy nội dung hữu ích, hãy nhấn thích, đăng ký kênh Hồ sơ tin tức News và bật thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất. Phần 1. Tiến độ thực tế của trục cao tốc Bắc Nam phía Đông. Để hiểu rõ ý nghĩa của tuyến cao tốc Bắc Nam phía Đông tại thời điểm tháng 3 năm 2026, trước hết cần nhìn lại bức tranh tổng thể của dự án hạ tầng lẫn nhất Việt Nam trong nhiều thập kỷ qua. Theo quy hoạch được chính phủ phê duyệt, toàn tuyến cao tốc Bắc Nam phía Đông có tổng chiều dài khoảng 2.063 km, kéo dài từ cửa khẩu Hữu Nghị, tỉnh Lạng Sơn đến thành phố Cà Mau. Tuyến đường này được chia thành nhiều giai đoạn đầu tư khác nhau với mục tiêu từng bước hình thành một trục giao thông tốc độ cao xuyên suốt đất nước. Theo các báo cáo công khai của Bộ Giao thông Vận tải, trong giai đoạn 2023 đến 2025, hàng loạt đoạn tuyến quan trọng đã lần lượt được hoàn thành và đưa vào khai thác. Đáng chú ý nhất là các đoạn thuộc khu vực miền Trung như Cam Lộ - La Sơn, Nha Trang - Cam Lâm, Vĩnh Hảo - Phan Thiết và Phan Thiết - Dầu Giây. Những đoạn tuyến này giúp rút ngắn đáng kể thời gian di chuyển giữa các trung tâm kinh tế lớn, đồng thời giảm tải cho quốc lộ 1, tuyến đường vốn đã chịu áp lực giao thông rất lớn trong nhiều năm. Bên cạnh đó, một số dự án thành phần thuộc giai đoạn 2 của tuyến cao tốc Bắc Nam phía Đông cũng được triển khai với tiến độ nhanh hơn so với nhiều dự án hạ tầng trước đây. Các đoạn như Quảng Ngãi - Hoài Nhon - Quy Nhon hoặc Quy Nhon - Chí Thạnh đang trong giai đoạn hoàn thiện nhiều hạng mục kỹ thuật quan trọng. Theo các nguồn thông tin từ chủ đầu tư và nhà thầu thi công, nhiều công trình cầu, hầm và hệ thống nút giao đã đạt tỷ lệ hoàn thành cao. Một trong những điểm đáng chú ý trong quá trình thi công là việc áp dụng nhiều công nghệ xây dựng hiện đại, đặc biệt trong các hạng mục hầm đường bộ. Một số đoạn tuyến đi qua địa hình đồi núi phức tạp tại khu vực miền Trung buộc các đơn vị thi công phải triển khai những giải pháp kỹ thuật chuyên sâu nhằm đảm bảo tiến độ và an toàn công trình. Các phương pháp đào hầm hiện đại cùng với hệ thống giám sát địa chất và an toàn lao động đã giúp giảm đáng kể rủi ro so với các dự án hạ tầng trước đây. Song song với tiến độ xây dựng tuyến chính, hệ thống hạ tầng hỗ trợ dọc tuyến cao tốc cũng đang được từng bước hoàn thiện. Các trạm dừng nghỉ, trung tâm dịch vụ và hệ thống thu phí điện tử không dừng được triển khai nhằm nâng cao hiệu quả vận hành của tuyến đường. Theo định hướng của cơ quan quản lý, các trạm dừng nghỉ trên tuyến cao tốc sẽ được quy hoạch với khoảng cách hợp lý để đảm bảo an toàn giao thông, đồng thời cung cấp các dịch vụ thiết yếu cho người tham gia giao thông. Đối với các doanh nghiệp logistics, việc các đoạn cao tốc được đưa vào khai thác đã bắt đầu tạo ra những thay đổi đáng kể trong hoạt động vận tải đường bộ. Khi thời gian vận chuyển giữa các vùng kinh tế lớn được rút ngắn, chi phí nhiên liệu, chi phí nhân công và chi phí khấu hao phương tiện có thể giảm xuống trong dài hạn. Theo một số doanh nghiệp vận tải, việc di chuyển trên cao tốc cũng giúp hạn chế tình trạng tắc nghẽn giao thông vốn thường xảy ra trên các tuyến quốc lộ đông đúc. Tuy nhiên, giới quan sát cho rằng việc một tuyến cao tốc hoàn thành không đồng nghĩa với việc mọi lợi ích kinh tế sẽ xuất hiện ngay lập tức. Hiệu quả của hạ tầng giao thông thường cần một khoảng thời gian để lan tỏa vào các hoạt động sản xuất, thương mại và đầu tư. Ngoài ra, mức độ hưởng lợi của từng địa phương còn phụ thuộc vào nhiều yếu tố khác như quy hoạch khu công nghiệp, hệ thống cảng biển, sân bay và chính sách thu hút đầu tư. Chính vì vậy, khi phân tích tác động của tuyến cao tốc Bắc Nam phía Đông, nhiều chuyên gia kinh tế cho rằng cần đặt dự án này trong một bức tranh rộng hơn của chiến lược phát triển hạ tầng quốc gia. Cao tốc chỉ là một phần của hệ thống giao thống tổng thể, bao gồm cả đường sắt, cảng biển và hàng không. Khi các loại hình hạ tầng này được kết nối đồng bộ, hiệu quả kinh tế có thể được phát huy mạnh mẽ hơn. Và chính tại điểm giao thoa giữa hạ tầng giao thông, dòng vốn đầu tư và quy hoạch đô thị, một câu hỏi quan trọng đang được nhiều nhà đầu tư đặt ra: tuyến cao tốc Bắc Nam sẽ định hình lại bản đồ kinh tế và bất động sản Việt Nam theo cách nào trong những năm tới? Phần 2. Không gian kinh tế mới dọc hành lang cao tốc. Khi một tuyến cao tốc xuyên suốt dần hình thành, tác động của nó không chỉ dừng lại ở giao thông. Theo nhiều nghiên cứu về phát triển hạ tầng trên thế giới, các tuyến đường tốc độ cao thường tạo ra những hành lang kinh tế mới, nơi các hoạt động logistics, sản xuất và đô thị hóa có xu hướng tập trung mạnh hơn.
Tuyến cao tốc Bắc Nam phía Đông của Việt Nam cũng đang được kỳ vọng tạo ra một hiệu ứng tương tự trong những năm tới. Trước hết cần nhìn vào lĩnh vực logistics, được xem như mạch máu của nền kinh tế. Việt Nam là quốc gia có chiều dài lãnh thổ lớn theo trục Bắc Nam, trong khi hoạt động vận tải hàng hóa lâu nay phụ thuộc nhiều vào hệ thống quốc lộ. Khi các đoạn cao tốc mới đi vào vận hành, thời gian di chuyển giữa nhiều trung tâm sản xuất có thể được rút ngắn đáng kể. Theo một số doanh nghiệp vận tải, việc lưu thông trên cao tốc giúp xe tải duy trì tốc độ ổn định hơn, hạn chế tình trạng dừng chờ tại các khu dân cư đông đúc như trước đây. Điều này đặc biệt quan trọng đối với các chuỗi cung ứng nông sản và thủy sản. Những mặt hàng có tính thời vụ cao như trái cây, thủy sản đông lạnh hoặc hàng xuất khẩu thường yêu cầu thời gian vận chuyển nhanh để đảm bảo chất lượng. Khi mạng lưới cao tốc được mở rộng, nhiều doanh nghiệp logistics cho rằng chi phí vận hành trong dài hạn có thể được tối ưu nhằm giảm thời gian vận chuyển và tiết kiệm nhiên liệu. Bên cạnh logistics, thị trường bất động sản dọc tuyến cao tốc cũng bắt đầu thu hút sự quan tâm của nhà đầu tư. Trong nhiều năm qua, kinh nghiệm từ các dự án hạ tầng lớn cho thấy giá trị bất động sản thường có xu hướng thay đổi khi một tuyến giao thông quan trọng được đưa vào khai thác. Tuy nhiên, mức độ tăng trưởng không diễn ra đồng đều ở tất cả các khu vực. Theo giới phân tích, yếu tố quyết định không chỉ nằm ở bản thân tuyến cao tốc mà còn ở hệ thống quy hoạch đô thị và công nghiệp đi kèm. Những địa phương có quy hoạch khu công nghiệp, khu đô thị hoặc trung tâm logistics gần các nút giao cao tốc thường có lợi thế lớn hơn. Ngược lại, nếu cao tốc chỉ đi qua mà không kết nối với các trung tâm kinh tế, tác động đến giá trị đất đai có thể hạn chế hơn. Một ví dụ thường được nhắc tới là sự phát triển của các khu công nghiệp tại một số tỉnh ven biển miền Trung trong những năm gần đây. Khi hạ tầng giao thông được cải thiện, nhiều doanh nghiệp sản xuất bắt đầu quan tâm hơn đến các địa phương có chi phí đất đai và nhân công thấp hơn so với các đô thị lớn. Điều này tạo ra cơ hội thu hút đầu tư cho các tỉnh nằm dọc hành lang giao thông mới. Tuy nhiên, các chuyên gia cũng cảnh báo rằng nhà đầu tư cần thận trọng trước những làn sóng tăng giá đất mang tính đầu cơ. Trong một số giai đoạn, thông tin về quy hoạch hạ tầng có thể khiến thị trường xuất hiện các đợt tăng giá nhánh trong thời gian ngắn. Nếu thiếu dữ liệu quy hoạch chính thức hoặc không đánh giá đúng tiềm năng phát triển của khu vực, nhà đầu tư cá nhân có thể đối mặt với rủi ro khi thị trường điều chỉnh. Ở góc độ kinh tế vĩ mô, tuyến cao tốc Bắc Nam còn được xem là một phần quan trọng trong chiến lược nâng cao năng lực cạnh tranh của nền kinh tế. Theo các báo cáo của Ngân hàng Thế giới và một số tổ chức nghiên cứu, chi phí logistics của Việt Nam trong nhiều năm qua vẫn chiếm tỷ lệ tương đối cao so với GDP. Việc cải thiện hạ tầng giao thông được kỳ vọng sẽ góp phần giảm chi phí vận tải và nâng cao hiệu quả chuỗi cung ứng. Ngoài ra, khi thời gian di chuyển giữa các vùng kinh tế được rút ngắn, thị trường lao động và thị trường tiêu dùng cũng có thể trở nên linh hoạt hơn. Người lao động có thêm cơ hội làm việc tại các trung tâm kinh tế lớn, trong khi sinh sống ở các khu vực có chi phí thấp hơn. Đồng thời, doanh nghiệp cũng có thể mở rộng thị trường phân phối hàng hóa tới nhiều địa phương trong thời gian ngắn hơn. Dù vậy, giới quan sát cho rằng hiệu ứng kinh tế của các tuyến cao tốc thường cần thời gian để thể hiện rõ ràng. Những thay đổi về đầu tư, dân cư và cấu trúc đô thị thường diễn ra trong nhiều năm, thậm chí nhiều thập kỷ. Vì vậy, việc đánh giá đúng tiềm năng của từng khu vực dọc tuyến cao tốc đòi hỏi phải kết hợp nhiều yếu tố như quy hoạch, hạ tầng kết nối và xu hướng phát triển kinh tế vùng. Trong bối cảnh đó, một câu hỏi khác cũng đang được nhiều nhà đầu tư tài chính đặt ra. Khi hạ tầng giao thông dần hoàn thiện và các doanh nghiệp xây dựng hạ tầng ghi nhận nhiều dự án lớn, liệu thị trường chứng khoán có phản ánh đầy đủ kỳ vọng tăng trưởng này hay không? Và vì sao trong một số thời điểm, cổ phiếu của các doanh nghiệp hạ tầng lại biến động trái chiều so với kỳ vọng của thị trường? Phần 3. Thị trường tài chính, doanh nghiệp hạ tầng và những biến số chính sách. Bên cạnh những tác động trực tiếp tới giao thông và quy hoạch đô thị, tiến trình hoàn thiện tuyến cao tốc Bắc Nam phía Đông cũng thu hút sự quan tâm lớn từ giới đầu tư tài chính. Trong nhiều năm qua, các doanh nghiệp xây dựng hạ tầng, vật liệu xây dựng và đầu tư BOT giao thông thường được xem như nhóm hưởng lợi khi các dự án cao tốc được triển khai với quy mô lớn. Theo các báo cáo tài chính công khai của nhiều doanh nghiệp niêm yết, giai đoạn từ năm 2022 đến năm 2025 ghi nhận lượng công việc lớn liên quan đến các dự án cao tốc. Nhiều nhà thầu xây dựng, doanh nghiệp thi công cầu đường và đơn vị cung cấp vật liệu đã tham gia trực tiếp vào các gói thầu của dự án cao tốc Bắc Nam. Điều này giúp doanh thu và khối lượng hợp đồng của một số doanh nghiệp trong ngành hạ tầng duy trì ở mức cao trong thời gian qua. Tuy nhiên, diễn biến trên thị trường chứng khoán không phải lúc nào cũng phản ánh trực tiếp các thông tin tích cực về dự án. Theo giới phân tích, giá cổ phiếu thường chịu ảnh hưởng bởi nhiều yếu tố khác nhau như kỳ vọng của nhà đầu tư, chu kỳ thị trường và triển vọng lợi nhuận trong tương lai. Vì vậy, việc một dự án hạ tầng lớn được triển khai chưa chắc đã ngay lập tức tạo ra xu hướng tăng giá ổn định cho toàn bộ nhóm cổ phiếu liên quan. Một yếu tố khác cần được xem xét là đặc thù của các dự án hạ tầng giao thông. Các dự án cao tốc thường có quy mô vốn lớn, thời gian thi công kéo dài và bên lợi nhuận không quá cao so với một số lĩnh vực khác. Ngoài ra, trong các dự án đầu tư công, việc giải ngân vốn và tiến độ thanh toán cũng có thể ảnh hưởng đến dòng tiền của doanh nghiệp tham gia thi công. Do đó, giới đầu tư thường phân tích kỹ cấu trúc tài chính và khả năng quản lý chi phí của từng doanh nghiệp trước khi ra quyết định đầu tư. Bên cạnh yếu tố doanh nghiệp, chính sách của nhà nước cũng đóng vai trò quan trọng trong việc định hình môi trường đầu tư liên quan đến hạ tầng giao thông. Trong những năm gần đây, chính phủ đã thúc đẩy nhiều chính sách nhằm cải thiện hệ thống kết cấu hạ tầng quốc gia, trong đó giao thông được xem là một trong những lĩnh vực ưu tiên. Theo các tài liệu công khai về kế hoạch đầu tư công trung hạn, nhiều nguồn lực ngân sách được phân bổ cho các dự án cao tốc, sân bay và cảng biển. Đối với nhà đầu tư bất động sản, các chính sách quy hoạch và phát triển hạ tầng thường được xem là tiến hộ quan trọng khi đánh giá tiềm năng của một khu vực. Khi một tuyến cao tốc mới được xây dựng, các địa phương dọc tuyến có thể điều chỉnh quy hoạch đô thị, khu công nghiệp hoặc khu dịch vụ nhằm tận dụng lợi thế kết nối giao thông. Tuy nhiên, các chuyên gia quy hoạch cũng lưu ý rằng việc phát triển đô thị cần đi kèm với kế hoạch sử dụng đất hợp lý và hạ tầng xã hội phù hợp để đảm bảo sự phát triển bền vững. Ngoài ra, ngoài các yếu tố trong nước, bối cảnh kinh tế toàn cầu cũng có thể ảnh hưởng đến hoạt động đầu tư và xây dựng hạ tầng. Những biến động về giá nguyên vật liệu, chi phí năng lượng hoặc tình hình thương mại quốc tế đều có thể tác động đến chi phí xây dựng và hoạt động vận tải. Vì vậy, khi đánh giá triển vọng của các doanh nghiệp hạ tầng, nhiều nhà đầu tư thường theo dõi đồng thời cả yếu tố trong nước và xu hướng kinh tế quốc tế.
Ở góc độ dài hạn, nhiều chuyên gia cho rằng việc hoàn thiện mạng lưới cao tốc Bắc Nam có thể đóng vai trò nền tảng cho một giai đoạn phát triển mới của hạ tầng giao thông Việt Nam. Khi các tuyến đường bộ tốc độ cao được kết nối với hệ thống cảng biển, sân bay và đường sắt trong tương lai, khả năng lưu thông hàng hóa và di chuyển giữa các vùng kinh tế có thể được cải thiện đáng kể. Tuy nhiên, như nhiều dự án hạ tầng lớn trên thế giới, hiệu quả kinh tế thường không xuất hiện ngay lập tức sau khi công trình hoàn thành. Tác động thực sự của hạ tầng thường được thể hiện qua quá trình tích lũy đầu tư, sự hình thành các trung tâm sản xuất mới và sự dịch chuyển của dòng vốn trong nhiều năm tiếp theo. Chính vì vậy, khi theo dõi tiến trình của tuyến cao tốc Bắc Nam phía Đông, nhiều nhà quan sát cho rằng điều quan trọng không chỉ là chiều dài của tuyến đường đã hoàn thành, mà còn là cách các địa phương và doanh nghiệp tận dụng cơ hội từ hành lang giao thông chiến lược này. Kết luận, ý nghĩa dài hạn của trục cao tốc Bắc Nam. Nhìn lại toàn bộ tiến trình phát triển của tuyến cao tốc Bắc Nam phía Đông tính tới đầu tháng 3 năm 2026, có thể thấy đây là một trong những dự án hạ tầng quan trọng nhất của Việt Nam trong những thập kỷ gần đây. Theo các tài liệu quy hoạch và báo cáo công khai của cơ quan quản lý, mục tiêu của tuyến đường không chỉ dừng lại ở việc cải thiện khả năng di chuyển, mà còn hướng tới việc hình thành một trục kết nối kinh tế xuyên suốt đất nước. Khi nhiều đoạn tuyến đã và đang được đưa vào khai thác, khoảng cách di chuyển giữa các vùng kinh tế lớn được rút ngắn đáng kể so với trước đây. Điều này có thể tạo điều kiện thuận lợi hơn cho hoạt động vận tải hàng hóa, du lịch và giao thương giữa các địa phương. Trong dài hạn, giới quan sát cho rằng sự cải thiện về hạ tầng